tôi đi nghe mình. Mình đi mạnh giỏi, chừng nào mình về? Thì chừng nào ở bản xanh xong á, thì tôi về liền. Mình nhớ rằng lúc nào ở đây tôi cũng chờ mình nha. Mình ở nhà giữ gìn sức khỏe nha. Dạ. Tôi sẽ đi về liền. Tôi đi nghe mình. Khoan, chờ một chút mình. Mình đi đi mình. Tôi đi nghe mình. Dạ. Đã cùng tôi ngày xưa thề câu hẹn hương. Ai đã cùng tôi ngày xưa thề câu thủy chung. Chàng đành ra đi, đi mãi không về. Còn lại nơi đây son sắt vợ chồng. Ngày mình đi gió giông nhiều hơn, tiếng mưa buồn thêm ướt mặn môi mềm, gối chăn lạnh lùng một mình quạnh hiu. Ngày mình đi nhớ anh từng đêm, xót xa mình nơi lẻ bạn đâu rồi, tiếng chim lạc bầy tìm bạn xa xa nhớ anh vô cùng. Ai buông sao câu, ai đau trong lòng, ai không quên bạn, ai sầu tình chung, ai đau lẻ loi, ai gieo nhớ thương, ai thương anh rồi, ai quên duyên phận, ai buồn mình ơn ngồi nhớ ai, ai quên duyên phận, ai buồn mình ơn ngồi nhớ ai. Mình mới về hả mình? Ừ, tôi mới về nè. Mình có mệt không? Gặp mình là tôi không mệt. Thôi, mình ngồi xuống đây đi. Mình ngồi xuống. Mình? Dạ. Ở nhà con nó có ngoan không mình? Con đó hả? Nó đạp em muốn chết luôn vậy đó. Nè, con á nghe, không có tía ở nhà đó, con cứ quậy à, đạp à, sao mẹ con chịu nổi? Nhưng mà mình biết không? Hả? Khi á, thấy mình về đó, con nó ngoan lại rồi đó. Vậy hả? Dạ. Mình? Dạ. Tôi có mua quà cho mình nè. Mình có quà cho em hả? Ừ. Quà gì vậy? Nè, từ từ nha. Cái gì mà giấu kỹ vậy ta? Nè. Trời ơi, mẹ! Thèm không? Sao mình biết em thèm chu mà mình mua me cho em vậy? Mượn. Không cho đâu. Thôi mà, mượn. Em thèm chu quá à. Thôi được rồi. Để tôi đút cho mình ăn nha. Dạ. Nè, ăn đi mình. Ý. Hả? Mà quên nữa. Mình có thư nhà nè. Mình đọc đi. Thư hả? Dạ. Thư ai gửi cho mình vậy? Thư nhà gửi cho tôi mình à. Trong thư báo rằng vợ tôi bệnh nặng, kêu tôi phải về gấp. Trời ơi. Vợ anh bệnh nặng hả? Trời ơi, tôi phải làm sao đây mình? Thôi, vậy thì hả? Mình về đi. Mình về lo cho chị đi. Rồi còn mình ở bên này làm sao? Sắp sanh, sắp đẻ rồi. Em không sao đâu. Ở đây có mẹ lo cho em mà. Trời. Mình thu xếp. Mình vô thu xếp rồi mình đi liền đi mình ơi. Đừng có lo cho em. Dạ tôi đi nghe mình. Nha. Tôi đi nghe. Đi mau đi tôi, mình. Tôi đi nghe mình. Mong chưa.
nha cô.